chia một cái mặt đây nha. Một cái muỗng mình cứ ăn rồi mình rang một cái muỗng rồi một tí cuốn mình chia một muỗng gà, có cả phở gà, phở bò, giờ nào cứ ăn phở. Ăn nước này thì dễ đi rồi từ từ mình sẽ đem ra lại kia. Không chờ được cái điều qua mình ngồi đây mình ngày hôm cũng không có được hấp. Hôm nay buổi sáng mình ngắm bình minh thì cũng bằng sương mù, nhưng không sao, sương mù rất là đẹp. Ai bảo là miền Tây có sương mù nè thì có thể chán ăn với một thịt muối, cái chén ăn với là bún giá hơi chị về với salad và khoai mì, ăn với là bún mè và vị thảo. Họ dùng cả pasta để cá bắp thì để có thể dùng nước ngoài dùng cái pasta này cái họ sẽ dễ dùng hơn. Nhà hàng những lá giang hồng trên cái loại lá họ rất nhiều ở khu vực Phú Thọ cũng như là khu vực Châu Đốc. Ở cái game trên cái là họ phổ biến một cái món ăn rất là tí và rất là gọi là khu này là họ sử dụng lá giang hoặc cái cò của dùng mấy muối. Hôm nào mình hãy tìm món đó để ăn thử. Bây giờ mình ăn thì vừa thấy mình này và hy vọng một tay sẽ ở nhà bớt sương mù và trời tạnh mưa để mình sẽ đi tham quan được nhà gia tư. Dọc đoạn đường mình đang đi qua đường Trần Đại Tư thì có rất là nhiều người bán mấy món ếch nướng kiểu Campuchia. Mình nên chờ mấy cái sọc mình nướng xong